Con sói mà cô bé này mỗi ngày coi nó là ngựa để cưỡi, gần đây nó trở nên vô cùng hung dữ, lúc nào cũng cảnh giác cao độ, chỉ cần ai đó đến gần nó sẽ nhe răng nanh ra. Ngay cả cô bé đã nuôi nó cũng chỉ có nhìn nó từ xa qua lưới sắt, hóa ra sói mẹ đang mang thai và trở nên rất nhạy cảm. Cho dù cô bé có là chủ nhân của nó cũng không dám đến gần. Khi bụng của con sói lớn lên, sẵn sàng để sinh nở, vì vậy nó bắt đầu đào hố ở khắp mọi nơi để làm phòng sinh. Cuối cùng cặp vợ chồng sói đã đào được một cái hố sâu 5 mét gần hàng rào. Đường kính của lỗ không lớn, nhưng cô bé cũng đi vào được. Nhưng cha của cô bé lại lo lắng rằng sói mẹ sinh con trong lỗ như này rất có thể sẽ xảy ra tai nạn, vì vậy cha đã tự mình bịt lỗ lại. Nhưng sói mẹ vẫn không bỏ cuộc, lại đào một cái hố bên cạnh. Do mặt đất ở đây cứng, sói mẹ chỉ đào một cái hố nông. Sáng sớm hôm sau, bầy sói đột nhiên hú lên. Đây là tín hiệu cho thấy sói mẹ sắp sinh. Khi những cơn đau chuyển dạ trở nên dữ dội hơn, có thể nhìn rõ từ biểu hiện của sói mẹ. Bây giờ nó rất mệt mỏi và đau đớn. Nó dùng hết sức của mình. Con sói nhỏ đầu tiên cuối cùng cũng chui ra, nhưng mọi thứ dường như không tốt lắm, bởi vì con sói nhỏ đang nằm bất động trên mặt đất. Sói mẹ nhanh chóng dùng miệng phá vỡ nhau thai của sói con, sau đó liếm sạch nước ối trên cơ thể nó. Khi dây rốn được cắn đứt, sói con cuối cùng cũng bắt đầu nhúc nhích. Điều này chứng tỏ rằng nó vẫn còn sống, nhưng đó mới chỉ là khởi đầu thôi. Một con sói có thể sinh ra 4 đến 7 con sói con trong một lứa. Đêm đã đến, nhưng sản trình vẫn chưa kết thúc. Khi sói mẹ dùng hết sức lực cuối cùng, sinh con sói con thứ 7 ra, nó cũng đã kiệt sức rồi, thậm chí còn không đủ sức để cắn đứt dây rốn. Cô bé và bố đã phát hiện thông qua camera giám sát. Bố nói nếu dây rốn không được cắn đứt, tính mạng của sói con chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Vì vậy ông ta mở cửa sắt ra và thận trọng tiếp cận sói con. Sau đó nhẹ nhàng vuốt ve đầu sói mẹ, tay kia cố gắng đến gần sói con. Lúc này sói mẹ phát ra âm thanh cảnh cáo, chủ nhân không được sờ vào con mình. Người cha lại phải tiếp tục trấn an nó. May thay lần này, sói mẹ dường như đã hiểu được lòng tốt của bố, cho phép ông đưa sói con đi. Dây rốn cuối cùng cũng được cắt, một con sói con được sinh ra an toàn. Ngày hôm sau, cha làm một bữa ăn bổ dưỡng cho sói mẹ, bổ sung thể lực và dinh dưỡng sau khi sinh con, có thể chăm sóc sói con tốt hơn. Nhưng buổi chiều một tuần sau đó, cô bé phát hiện ra sói mẹ đang bị nhốt lại chạy ra ngoài, mà đôi mắt rất bất thường. Cô gái và cha cô đi vào chỗ nhốt sói, đếm một lần thì phát hiện thiếu một con sói con. Họ nhìn xung quanh, nhưng cùng không nhìn thấy sói con bị mất tích. Bác sĩ thú y cho biết lý do tại sao sói mẹ phải sinh con qua một cái lỗ, để che giấu đàn con, để giữ an toàn cho chúng. Nếu sói con tiếp xúc với mặt đất, sói mẹ sẽ trở nên lo lắng, thậm chí nó sẽ nghĩ rằng con mình không an toàn, có khi còn làm hại đến con của mình. Nghe đến đây, chủ nhân lúc này cũng đã sợ rồi. Chủ nhân rất nhanh chóng chuyển 5 con sói con còn lại ra ngoài, sau đó tìm cho chúng một con chó bảo mẫu. Bây giờ chó mẹ vừa phải nuôi chó con, vừa phải nuôi thêm 5 con sói con, vì vậy không đủ sữa cũng là điều dễ hiểu. Những con sói con đói bụng không ngừng kêu lên, chủ nhân lo lắng chỉ có thể đi mua sữa để thử, sau đó dùng bình đút sữa cho nó, nhưng sói con lại không hề phối hợp chút nào. Dưới tình huống như vậy, người cha bất lực đành phải uống sữa vào, sau đó để sói con liếm. Con sói nhỏ cứ như vậy mà trao nụ hôn đầu tiên. Nhưng may mắn thay, dùng cách này thì nó lại uống. Bây giờ nó đang được chủ nhân ôm lấy. Rất nhanh, nó lại nhắm mắt lại chìm vào giấc ngủ sâu. Người cha nói rằng mặc dù tình hình hiện tại vẫn ổn, nhưng thông thường tỷ lệ sống sót của sói con không cao. Nhưng cô bé tin rằng mình nhất định sẽ nuôi được chúng. Dù sao sau khi nó lớn lên, sẽ có nhiều sói hơn để cô bé cưỡi rồi. Chủ nhân mắc bệnh nặng lần đầu cởi mũ trước mặt chú chó. Nó bỗng nhận ra gì đó, nhìn chủ nhân như hai người hoàn toàn khác so với trước. Ánh mắt của nó vô cùng kinh ngạc, nó ngơ ngác hồi lâu rồi bắt đầu rơm rớm nước mắt. Sau đó đứng dậy ôm lấy chủ nhân, như đang nói với cô dù xảy ra chuyện gì, nó vẫn luôn ở đây. Thực ra vài tháng trước chủ nhân đã được điều trị mắc ung thư. Để chữa trị đã bất đắc dĩ cạo sạch tóc, sợ chú chó lo lắng nên cô đã giấu giếm bệnh tình. Sau khi biết chủ nhân mắc bệnh, nó trở nên bám giết lấy cô. Nó không hiếu động nghịch ngợm như lúc trước, mỗi lần vào phòng đều hết sức cẩn thận, cứ lo làm phiền chủ nhân nghỉ ngơi. Chủ nhân bị bệnh tật hành hạ nên sức khỏe vô cùng yếu ớt. Cô nằm trên giường nhìn chú chó hiểu chuyện, chỉ có thể miễn cưỡng giơ tay lên sờ vào đầu nó. Ngày hôm nay cô phải đến bệnh viện chữa trị lần 2. Tuy trước khi đi cô nói với chú chó rằng mình sẽ nhanh chóng trở về, nhưng chú chó không yên tâm vẫn cứ canh giữ trước cửa không ăn không uống. Nó đợi từ sáng đến tối, trong mắt tràn ngập nỗi lo. Vào 5 năm trước khi nó đến căn nhà này, nó vẫn còn là một chú chó con. Khi ấy nó hoạt bát nghịch ngợm, cứ luôn khiến trong nhà hỗn độn, nhưng chủ nhân chưa hề chán ghét nó, ngược lại còn che chở nuôi nấng nó trưởng thành với lòng yêu thương bao dung. Cùng với thời gian trôi qua, nó cũng đã từ một chú chó con ngơ ngác mà lớn dần. Sau khi đợi chủ nhân về nhà, nó vẫy đuôi kích động tiến tới chào đón, cứ như đang kể với chủ nhân về nỗi nhớ nhiều ngày nay. Chú chó hiểu chuyện lặng lẽ nằm sấp trong vòng tay cô.
như đang dùng cách này để an ủi cô. Mỗi lần thế này cô đều nhẹ nhàng vỗ về nó. Một cơn đau ốm đã khiến nhịp sống loạn cả lên. Chú chó không biết chủ nhân đang bị làm sao, nó chỉ biết cô đã không thể ra ngoài chơi với nó như trước. Nhưng nó nhớ trước đây chủ nhân thường dẫn nó đi dạo bên bãi biển, cùng nhau ngắm mặt trời lặn mặt trời mọc, cùng nhau để lại dấu chân dưới bãi tuyết. Kể từ sau khi chủ nhân bị bệnh thì đã không còn ra ngoài nữa. Mỗi ngày nó đều lặng lẽ ở bên chủ nhân, có chú chó bên cạnh. Những ngày tháng mà chủ nhân đấu tranh cùng bệnh tật cũng trở nên không quá khó khăn. Khi tinh thần tốt lại còn dùng thức ăn vặt vui đùa cùng chú chó. Nhưng bệnh tình nghiêm trọng đòi hỏi cô phải đến bệnh viện làm hóa trị định kỳ. Mỗi lần chia cách đều khiến chú chó vô cùng đau khổ. Sau khi chủ nhân rời khỏi, nó đều ngồi xổm trước cửa không màng cơm nước. Sau đó lại bắt đầu một chuỗi ngày chờ đợi. Nhưng ngay khi thấy chủ nhân bình an trở về, nó lại vui mừng đến quên hết mọi chuyện, kích động nằm lăn ra đất. Dường như mọi sự chờ đợi đều xứng đáng. Khi chủ nhân ngủ, chú chó canh giữ bên cạnh không rời đi nửa bước, lo sợ cô lần nữa rời khỏi mình. Nhưng rồi khoảnh khắc tĩnh lặng ấm áp chưa kéo dài được bao lâu, bệnh tình của chủ nhân bỗng trở nên xấu đi. Cô cần mau chóng vào viện phẫu thuật. Chú chó nhìn thấy hành lý chứa đầy quần áo liền rất hoang mang. Nó biết có lẽ lần này chủ nhân phải rời đi rất lâu. Cuối cùng nó bỏ đồ chơi của mình vào trong vali. Kể từ sau khi chủ nhân rời khỏi, chú chó đã chờ đợi rất lâu trước cửa, nhưng vẫn không thấy bóng dáng của chủ nhân. Nó lang thang một mình trong căn phòng trống rỗng, hàng ngày phải ngửi lấy mùi hương tồn đọng của chủ nhân trên tấm chăn mới ngủ được. May là ca phẫu thuật của cô rất thuận lợi, nhưng phải nằm viện nghỉ dưỡng một thời gian. Chú chó chưa từng rời xa chủ nhân lâu vậy. Nỗi nhớ dai dẳng khiến nó ngày một gầy đi. Nó lo lắng đến nỗi gào thét trong phòng. Hết cách nên đành để nó video cô với chủ nhân cho vơi đi nỗi nhớ. Khi thấy chủ nhân cách xa bao ngày xuất hiện trên màn hình, nó kích động đến mức đứng dậy muốn ôm lấy cô, nhưng tay giơ lên lại dừng ở trên không. Có sao cũng không sờ được chủ nhân ngày nhớ đêm mong của mình. Nó ngoạm quả bóng đồ chơi mà mình thích nhất đến, dường như muốn tặng cho chủ nhân món quà quý giá này. Ánh mắt mong chờ của nó cứ mãi nhìn chằm chằm trên màn hình. Vào ngày chủ nhân xuất viện về nhà, chú chó nhìn thấy chủ nhân vui mừng vẫy đuôi. Chủ nhân lấy quả bóng đồ chơi muốn chơi cùng nó, nhưng chú chó lại bất ngờ chọn cách từ chối. Nó biết sau ca phẫu thuật cô vẫn còn rất yếu. Chú chó nằm lên chân chủ nhân rồi nhìn cô âu yếm, mong chủ nhân có thể mau chóng khỏe lại. Sau một thời gian nghỉ dưỡng, sức khỏe của cô dần hồi phục. Cô lại có thể dẫn chú chó ra ngoài chơi như trước. Chú chó phóng nhanh một cách tự do như cơn gió trên bãi cỏ, cố gắng tận hưởng niềm hạnh phúc khó mà có được này. Chó không chỉ là thú cưng, nó còn là một thành viên trong gia đình. Bất kể bạn nghèo khổ hay giàu có, khỏe mạnh hay bệnh tật, thì chú chó đều sẽ mãi mãi ở bên bạn không xa rời. Đời người luôn phải trải qua những giây phút khó khăn, tình yêu và sự ấm áp như ánh sáng trong cuộc sống, dẫn dắt con người ta bước ra khỏi bóng tối, vượt qua đầm lầy. Con đường sau này sẽ mênh mông như biển cả.